Bạn có đang gặp khó khăn trong gia công ván hẹp và dài không? Giới thiệu đến các bạn dòng máy khoan phay CNC trung tâm chuyên cánh cửa, không tù và nội thất không tay nắm. Được thiết kế chuyên biệt để chinh phục những chi tiết khó nhằn nhất. Máy có thể kẹp và xử lý các thanh ván hẹp đến 3 cm và dài tới 3 m, đảm bảo độ chính xác tuyệt đối từ đầu đến cuối thanh. Điều này là gần như không thể với máy CNC thông thường. Khả năng gia công tất cả các chi tiết khung trong một chu trình, từ phay rãnh, khoan chốt đến cắt mộng, tất cả đều được thực hiện tự động và chính xác, loại bỏ sai số do thủ công, nâng cao chất lượng khung cửa, khung tủ, giảm phế phẩm, tăng lợi nhuận. Liên hệ ngay để sở hữu giải pháp máy phay khoan CNC thay dao tự động và vượt lên đối thủ.